Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm món xôi mặn cấp tốc chỉ cần 15 phút là cô bác, anh chị và các bạn đã có món xôi mặn vừa ngon vừa bổ dưỡng cho gia đình của mình. Để làm món xôi mặn này, trước tiên mình sẽ lấy 200g nếp vo thật sạch và để cho ráo nước. Sau đó cho vào nồi cơm điện, thêm vào 180g nước, 1/8 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê bột nêm ga, 1/4 muỗng cà phê hắc xì dầu và 1 muỗng cà phê dầu ăn. Mình sẽ khuấy đều lên. Và bấm nút giống như nấu cơm bình thường. Khi sôi chín, nhảy qua chế độ làm ấm thì mình sẽ xới đều lên. Sau đó đậy nắp lại, bấm nút nấu thêm một lần nữa để cơm nếp được chín hoàn toàn và mềm dẻo. Trong thời gian nấu cơm, mình sẽ đi chuẩn bị các nguyên liệu ăn kèm. Đây là 50g lạp xưởng. Mình sẽ cho vào cái hộp và chế nước nóng vào ngập, ngâm khoảng 5 phút. 30g tôm khô thì mình sẽ ngâm 10 phút. Và 10g nấm đông cô. Nấm đông cô mình sẽ ngâm cho tới khi nấm mềm. Lạp xưởng sau khi ngâm khoảng 5 phút thì mình lấy ra ngoài và đem đi cắt nhỏ. Tôm khô sau khi ngâm được 10 phút, mình sẽ đem rửa lại thật sạch và để ráo nước. Nấm đông cô mình cũng đem đi rửa thật sạch, vắt ráo nước và cắt hạt lựu nhỏ. Khi xôi đã chín thì mình sẽ bắt một cái chảo chống dính lên bếp, thêm vào 1/2 muỗng canh dầu ăn, đun nóng dầu lên và cho vào nửa muỗng canh hành tím băm. Mình sẽ phi cho tới khi hành vàng và thơm. Sau đó cho lần lượt lạp xưởng, tôm khô và nấm đông cô vào, xào cho tới khi tất cả các nguyên liệu đều có mùi thơm và chín. Khi tất cả các nguyên liệu đã chín hết thì mình sẽ cho phần xôi nếp vào, đảo đều lên. Và cuối cùng thêm vào một ít hành lá cắt nhỏ. Trộn đều và tắt bếp. Để cho phần xôi mặn được ngon và hấp dẫn hơn, Hana sử dụng thêm trứng gà. Mình sẽ cho vào tô 2 cái trứng gà, sau đó đánh cho tới khi nổi bọt lớn. Và thêm vào 1 muỗng cà phê dầu ăn, tiếp tục đánh khoảng 1 phút cho trứng với dầu thật là hòa quyện. Dầu ăn sẽ làm trứng mềm và thơm ngon hơn sau khi chiên. Tiếp theo thêm vào 2 muỗng canh nước, một xíu muối và đánh đều lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích trứng có màu vàng hơn, mình sẽ thêm vào 1 giọt màu vàng. Nếu không thích, mình cũng có thể bỏ qua. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có khuôn giống như của Hana, mình có thể làm trứng theo vòng tròn. Nếu không có, mình sẽ đánh trứng, sau đó cho vào chảo. Phần xôi thì cô bác, anh chị và các bạn có thể mình ép thành khối hình chữ nhật. Sau khi rán trứng xong, mình sẽ bọc xôi vào và cuộn trứng lại. Xôi này cô bác, anh chị và các bạn có thể chiên hoặc áp chảo cho tới khi có độ giòn mà mình mong muốn.
Khi xôi đã vàng đều hai mặt, mình sẽ lấy xôi ra khỏi khuôn. Nếu thích, cô bác anh chị và các bạn có thể quét thêm một lớp dầu mỏng. Nếu không thích, mình cũng không cần phải quét dầu. Thêm một ít trứng vào khuôn, sau đó lần lượt cho từng viên xôi vào. Nấu cho tới khi phần trứng phía dưới chín. Khi phần trứng chín thì mình cũng tiếp tục chiên mặt còn lại giống như vậy. Với nguyên liệu trong công thức này, Hana làm được 5 phần. Phần xôi này cô bác anh chị và các bạn có thể ăn không, hoặc là mình ăn kèm với chút tương cà và tương ớt cũng rất là ngon. Xôi mặn là một món ăn quen thuộc và hầu như ai cũng đều yêu thích. Nhưng với cách làm đơn giản này, cô bác anh chị và các bạn sẽ tạo thêm một món ăn mới cho bữa sáng nhanh gọn lẹ cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.